Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu về một thiết bị có tên gọi là Cassette Data Recorder, model là TX XR5000. Máy này được thiết kế ở dạng đứng khá to và nặng. Máy này trước kia thường được sử dụng trong công nghiệp, chuyên dùng để thu thập và ghi lại dữ liệu của các cảm biến analog. Thực tế trong một hệ thống sản xuất công nghiệp thì người ta cần phải theo dõi tất cả những đại lượng vật lý có liên quan với nhau ở trong cùng thời điểm. Ví dụ như trong ngành công nghiệp chân cất dầu mỏ, người ta cần phải theo dõi và quản lý các đại lượng như là nhiệt độ, áp suất của lò chân cất tại nhiều vị trí khác nhau, rồi quản lý về lưu lượng dòng chảy trong ống dẫn, rồi nồng độ các hóa chất, mực chất lỏng trong bồn chứa, vân vân. Trong ngành địa chất thì nó dùng để ghi lại tín hiệu từ các cảm biến địa chấn từ những vị trí khác nhau. Còn trong ngành công nghiệp hàng không thì nó được dùng để ghi lại các đại lượng chẳng hạn như là độ cao, tốc độ, vận tốc, góc nghiêng, gia tốc của máy bay, rồi nhiệt độ và áp suất ở bên ngoài thân máy bay, vân vân. Khi có một sự cố xảy ra thì bên phía cơ quan chức năng sẽ truy xuất lại dữ liệu, tìm ra được thời điểm phát sinh sự cố, tìm được những đại lượng có giá trị và quy luật thay đổi khác thường. Từ đó có thể điều tra được nguyên nhân sự cố. Do chủ yếu sử dụng nhiều trong công nghiệp cho nên là ở lĩnh vực dân dụng audio thì chúng ta hiếm gặp những loại máy như thế này. Ngoài ra thì cũng không có nhiều thông tin về những dòng data recorder. Các thiết bị data recorder này thật ra đã được sử dụng từ rất sớm. Ở những thời điểm đầu thì nó sử dụng băng reel to reel để ghi dữ liệu, sau đó phát triển lên sử dụng băng VHS, rồi băng HI8, băng DAT, vân vân. Đến thời điểm hiện đại thì sẽ chuyển sang dùng về ổ cứng hoặc là thẻ nhớ. Đầu TX XR5000 này đó chính là máy cassette data recorder và sử dụng băng VHS làm phương tiện lưu trữ tín hiệu. Dòng XR của TX này có 3 model, đó chính là XR5000, XR7000 và XR9000. XR5000 có thể ghi tối đa được 14 kênh dữ liệu, XR7000 thì ghi được 21 kênh và XR9000 ghi được 28 kênh. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu TX XR5000. Máy này có thể ghi và phát được tối đa 14 kênh tín hiệu. Diện mạo của nó bên trái đó chính là một hộp băng VHS. Bên phải này đó chính là màn hình hiển thị dữ liệu và thiết lập thông số. Và phần dưới đây đó chính là các hàng connector BNC dùng để kết nối với các tín hiệu cảm biến. Các connector BNC ở hàng trên đó chính là input, tức là nhận tín hiệu từ sensor. Và các connector ở hàng dưới này đó chính là output, chúng ta có thể truy xuất được data từ những connector này. Và được đánh số từ 1 đến 14. Và chúng ta có thể ghi và phát được tối đa 14 kênh dữ liệu. Đây chính là các nút dùng để vận hành thao tác băng cơ bản. Đây chính là nút ghi băng, nút stop. Về phần play thì nó có hai nút, đó chính là reverse và forward, tức là máy này có thể chạy được hai chiều của băng. Ngoài ra còn có hai nút tua băng dùng để truy xuất tín hiệu. Đặc biệt máy TX XR5000 này có thể ghi tín hiệu ở cả hai chiều, giống như là cassette vậy. Về cơ bản, chức năng của thiết bị cassette data recorder này cũng khá giống với lại những đầu cam multitrack chuyên dùng để dựng nhạc. Tuy nhiên nó có một sự khác biệt rất quan trọng. Đó chính là những đầu cam multitrack thì chỉ ghi được tín hiệu AC mà thôi. Còn những dòng máy cassette data recorder như thế này thì ghi được cả DC và AC. Nguyên nhân là do những tín hiệu cảm biến công nghiệp thì thường trả lại về giá trị DC, cho nên là buộc những dòng máy này phải ghi được tín hiệu DC. Chính vì vậy mà máy này sử dụng kỹ thuật điều tần tín hiệu FM. Máy này có hai mode ghi và phát băng, đó chính là mode quay băng và hai băng. Và nó có thể chạy ở nhiều tốc độ khác nhau. Tốc độ thấp nhất đó chính là 0,6 cm/giây. Thì ứng với mode quay băng, nó có thể ghi và phát được tín hiệu có dải tần từ DC, tức là 0 Hz, cho đến là 156 Hz. Và có thể ghi được là 11 giờ 28 phút, ứng với lại khi sử dụng băng T 120 phút. Đối với những tín hiệu nào có tần số cao hơn thì chúng ta sẽ tăng dần tốc độ của máy. Tốc độ cao nhất đó chính là 76,2 cm/giây, ứng với lại 30 inch trên giây. Nó có thể ghi được tín hiệu từ DC cho đến 20 kHz, tức là ở mode này chúng ta có thể ghi được nhạc audio. Tuy nhiên thì đối với lại băng T 120 phút thì chúng ta chỉ ghi được 5 phút mà thôi. Tức là tốc độ chạy rất nhanh. Màn hình chính của máy là gồm những cột dùng để chỉ thị biên độ của tín hiệu. Và đây chính là con số dùng để chỉ thị tốc độ chạy của máy. Chẳng hạn đây là 76 cm/giây. Chúng ta có thể thay đổi tốc độ bằng hai nút này, up hoặc down. Các cột này dùng để chỉ thị mức độ của tín hiệu. Và cũng giống như bất kỳ một thiết bị đo kiểm nào thì máy này có chức năng calip. Chẳng hạn như là DC cộng 100%. Khi chúng ta nhấn vào thì máy sẽ phát cái tín hiệu chuẩn và kiểm tra xem biên độ hiển thị có đúng hay không. Hiện tại là đang đúng nè.
rồi 0% tức là zero, rồi DC trừ 100% tức là ở điện áp âm, rồi AC 100% về cả phần âm và phần dương. Thì trước khi mà đo đạt tín hiệu, chúng ta sẽ hiệu chỉnh như thế này trước. Máy này có hai dạng hiển thị, đó chính là hiển thị dạng cột và hiển thị dạng ráp, hay còn gọi là giống như oscilloscope vậy. Nó sẽ hiển thị dạng sóng trên đây. Thì tuy nhiên cái mod này tôi vẫn chưa tìm được cách sử dụng, nó vẫn chưa hiển thị được. Ở đây có cái nút dùng để chỉnh thông số, clip, ID, rồi chọn mod hiển thị, chọn mod setup, rồi đây chính là cái phím dùng để chọn và set lệnh. Phía bên phải này đó chính là cái dàn nút dùng để thiết lập hiển thị thông tin, chẳng hạn như là nút auto reset, rồi nút monitor mode, có thể là hiển thị về sụt hoặc là output hoặc là tép. Ở đây chính là hiển thị AC hoặc DC. Ở đây chính là hai nút dùng để hiển thị kênh mong muốn. Đây chính là nút parameter dùng để thiết lập các hoạt động của máy. Cũng giống như là những thiết bị kỹ thuật số thì máy này có cho phép chúng ta là chọn cái tầm của tín hiệu nè, chọn tầm input, rồi xuất ngõ ra output của nó là tầm bao nhiêu. Chúng ta có thể điều chỉnh, chẳng hạn như là input của nó là 20V đi là 100%, chúng ta có thể chọn giá trị thấp lại. Đây cũng giống như giá trị tham chiếu của bộ ADC vậy. Rồi tương tự thì sẽ chọn được cái tầm của ngõ ra, tùy thuộc vào cái bộ ampli mà chúng ta chọn giá trị cho thích hợp. Cái máy này cũng khá là tuyệt vời. Rồi ngoài ra nó còn cho phép chúng ta là calip nè, chọn mod, AC, DC, rồi ID. ID là nó hiển thị về thông tin của hệ thống. Trong display này nó sẽ cho phép chúng ta là quan sát dữ liệu chạy, bao gồm là dạng cột hoặc là dạng graph giống như là oscilloscope vậy, hiển thị dạng sóng. Đây chính là một vài thông tin. Nó cho phép là thiết lập về mod ghi, rồi mod giao tiếp dữ liệu, rồi các thông số của CPU. Rồi ngoài ra chúng ta có thể là chọn về cái in dữ liệu nữa, liên kết với máy in, có thể là truy xuất dữ liệu ra bên ngoài. Và đây chính là các menu để thiết lập thông số của máy, rất là nhiều. Thật ra thì khi mua máy này về thì tôi không tìm được một thông tin nào trên mạng cả, không có bất kỳ một thông tin chi tiết, không có hướng dẫn sử dụng, cho nên là tất cả những mod này tôi phải mò ra, tốn khá nhiều thời gian. Hiện nay những dòng máy như vậy thì đã không còn được sử dụng trong công nghiệp nữa. Hiện nay họ chuyển qua dùng ổ cứng hoặc là thẻ nhớ. Tại vì những thiết bị này nó có nhược điểm là rất nặng, rất cồng kềnh, không thể mang đi được. Tuy nhiên thì tôi cũng cố gắng mua máy này về với chức năng là chúng ta có thể là ghi vào phát audio. Tại vì đáp ứng băng thông tín hiệu của máy này khá tốt. Chẳng hạn như là ở cái mod tốc độ cao này nó có thể chạy được từ DC đến 20 kHz, tương đương với lại đĩa CD. Ở mod 2 băng này có thể đáp ứng từ DC đến 40 kHz, rất là tốt. Và chúng ta có thể tận dụng được cái khoảng tốc độ cao này. Tuy nhiên nếu sử dụng máy này thì khá là tốn dung lượng của băng. Để ghi được một bản nhạc 5 phút ở cái mod tốc độ cao này thì chúng ta cần đến một cuốn băng là T120 phút. Máy này có tổng cộng là 14 kênh thì chúng ta có thể ghi được tối đa là 7 bài nhạc stereo vào trong một băng. Tuy nhiên nếu mà ghi băng ở máy này thì khá là tốn dung lượng của băng ha. Chẳng hạn như là một cuốn băng T120 phút như vậy, nó chạy từ đầu đến cuối chỉ ghi được đúng một bài nhạc 5 phút mà thôi. Và nó có thể ghi được 7 bài song song cùng một lúc. Đây chính là khu vực phía sau của máy. Phía sau của máy là bao gồm những cổng giao tiếp và những cổng đồng bộ giống như là ở những máy oscilloscope vậy. Đây chính là 3 tín hiệu ID, bao gồm là external, input, output và là get out. Ở đây có jack RS232 dùng để nối với máy in. Ở đây chính là jack remote và GBAB. Máy này có công suất là 120W và có thể chạy được điện DC và điện AC. Khi sử dụng nguồn DC từ adapter chúng ta sẽ cắm vào jack này. Có thể chấp nhận từ 11 đến 30V. Và khi dùng nguồn điện lưới AC thì có thể cắm vào jack này. Auto volt từ 90 cho đến 250V và tần số là từ 50 cho đến 440Hz. Ở đây có con số 440Hz chứng tỏ là máy này có được dùng trong ngành hàng không và máy bay. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy.
Có lẽ là cấu tạo của nó phức tạp hơn rất nhiều so với là những đầu cắm multi-track. Hệ thống card trong máy này rất nhiều. Ở đây có rất nhiều card. Các card cắm dọc này được đánh số từ 1 cho đến 14. Và 14 card này có chức năng là xử lý tín hiệu FM từ ngõ vào. Và do máy này chính là chỉ ghi được 14 kênh cho nên là chỉ có 14 card. Còn đối với lại máy Sijac XR7000 thì sẽ có đến 21 card. Máy XR5000 này chỉ có 14 card FM thôi. Còn máy XR7000 này sẽ có thêm card từ 15 đến 21 ở đây. Card ngoài cùng này không có số. Đây chính là card Calip và Memo. Card này có chức năng là tạo ra tín hiệu chỉnh máy. Còn đây chính là 14 card FM. Rất là nhiều. Mỗi kênh này sẽ có mỗi card khác nhau. Trên các card FM này có rất nhiều IC. Và do không có sơ đồ nguyên lý cho nên là tôi cũng không rõ về cái quy trình xử lý tín hiệu của máy này như thế nào. Có lẽ đây là bí mật công nghệ trên mà họ không dám tiết lộ. Trên mặt này có cấu trúc cũng khá là phức tạp. Trên đây cũng có những biến trở dùng để hiệu chỉnh tín hiệu. Có lẽ là mỗi kênh này sẽ có một giá trị hiệu chỉnh khác nhau. Đây chính là card I/O. Card này dùng để nhận và xuất tín hiệu điều khiển. Trên đây sử dụng các chip kỹ thuật số, đó chính là chip 40 và họ 74. Có cả IC bộ nhớ nữa. Đây chính là card GPIB, có lẽ là giao tiếp với lại máy tính bên ngoài. Nên đây có sử dụng rất nhiều IC số, có cả vi điều khiển nữa và bộ nhớ. Cấu trúc cũng khá là phức tạp. Đây chính là card display. Card này dùng để giao tiếp với lại main và hiển thị thông tin lên màn hình LCD. Trên đây sử dụng toàn là IC số họ 74. Còn các chiếc điều khiển ở đây là sử dụng Hitachi HD6 là nhiều. Đây chính là card điều khiển hệ thống main MPU. Card này dùng để điều khiển tất cả hoạt động trong máy. Trên đây sử dụng các chip họ 74. Và vi điều khiển ở đây cũng dùng là Hitachi HD6. Rất phức tạp. Card phía trên này đó chính là card bias mixer. Card này nối trực tiếp với lại đầu từ. Đây chính là card mixer và bias. Trên card này sử dụng rất nhiều transistor. Ở đây cũng có nhiều transistor và có cả relay mini nữa. Thì card này nó liên kết trực tiếp với lại đầu từ, cho nên chức năng của nó có lẽ là mạch dùng để khuếch đại ghi và khuếch đại phát. Ở đây còn có thêm 3 card chức năng nữa. 3 card này dùng để điều khiển dàn cơ và điều khiển các động cơ. Đây chính là card TTP-AF. Card này dùng cho dàn cơ. Đây chính là card TTP Control. Card này dùng để điều khiển các hoạt động của dàn cơ. Đây chính là card driver. Card này có tác vụ là nhận tín hiệu tính toán được từ các card điều khiển. Sau đó nó sẽ khuếch đại dòng, khuếch đại công suất để lái các động cơ và các relay. Ở đây sử dụng các transistor công suất loại màu xanh. Máy này thuộc dạng máy chuyên dụng, mạch điện rất nhiều và có cấu trúc rất phức tạp. Tuy nhiên thì rất tiếc là ở đây tôi không tìm được bất kỳ tài liệu cũng như là sơ đồ nào về máy này, cho nên là cũng chưa hiểu rõ về nguyên lý của nó lắm.
Tuy cùng sử dụng băng VHS nhưng cấu trúc dạng cơ của máy này khác với lại những đầu video. Ở đây chúng ta thấy là không dùng trống từ xoay mà sử dụng những đầu từ dạng như vậy, giống như là những đầu từ multi-track. Ở đây có đến 4 đầu từ multi-track, bao gồm một cụm phát và một cụm ghi, và có một cụm như vậy sẽ được đặt so le trắc với nhau. Ở hai bên của cụm đầu từ sẽ là hai trục cấp tăng, trục bên trái và trục bên phải. Hai trục này xoay đồng bộ với nhau. Mỗi trục này sẽ có pin roller để cuốn băng. Ở đây chính là cấu trúc dual cấp tăng close club, giống như là ở những đầu căm cassette 3 hết vậy. Trong đây có một động cơ cấp tăng nhưng có đến hai bánh đà. Hai bánh đà này sẽ ăn khớp với nhau bằng dây nhựa không giãn. Phần bên phải này đó chính là đầu từ dùng để xóa toàn bộ tín hiệu trên băng. Máy này thuộc dạng máy top loading. Dàn cơ này được đúc bằng nhôm rất chắc chắn và rất nặng. Ở đây sẽ có hai reel dùng để cuốn băng. Sử dụng cấu trúc ăn khớp trực tiếp, tức là mỗi reel này sẽ được điều khiển bằng một động cơ riêng biệt. Ở dưới đây sẽ có motor giảm tốc và bánh răng dùng để điều khiển hai cản loading áp chặt băng vào cụm trống từ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem dàn cơ này hoạt động như thế nào. Tôi sẽ bấm nút Eject để hộp băng vô ra. Hai cản loading này sẽ dàn băng lên cụm đầu từ. Sau đó hai pin roller này sẽ nhô ra. Bây giờ tôi sẽ cho băng chạy ở mode forward, tức là theo chiều thuận. Hai pin roller này sẽ áp chặt vào hai trục cấp tăng để kéo băng. Hiện tại băng đang chạy với tốc độ là 76 cm/giây, rất nhanh. Stop. Bây giờ là chạy ở mode theo chiều ngược, reverse. Stop. Bây giờ là eject để lấy băng ra. Hai pin roller và hai card loading này sẽ thu về. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Thì ở đây tôi không test tính năng sensor mà tôi sẽ dùng máy này để ghi và phát nhạc. Chúng ta sẽ tận dụng khoảng tốc độ chạy cao để đáp ứng được băng thông của âm thanh. Trong ví dụ này tôi sẽ ghi một bản nhạc stereo 2 kênh. Jack cắm hàng trên là input và hàng dưới là output. Để gắn vào âm ly, tôi sẽ sử dụng jack chuyển PNC sang hoa sen. Output chúng ta sẽ là kênh 12. Để cắm vào âm ly. Để ghi băng, chúng ta sẽ cắm input. Input ở hàng trên. Đây chính là nguồn phát, có thể là từ CD hoặc cassette. Bây giờ tôi sẽ cho băng vào máy để ghi. Ở đây chỉ cần sử dụng băng thường. Đây chính là màn hình hiển thị về biên độ của tín hiệu. Đầu tiên chúng ta sẽ vào parameter này để chuyển sang màn hình thiết lập về thông số ghi băng. Ở đây có thông số là range đang để off, tức là cấm ghi từ kênh 1 đến kênh 14. Để ghi chúng ta sẽ chỉnh range lại. Cái range đây tức là tín hiệu 100% tham chiếu. Tôi sẽ điều chỉnh xuống. Đầu tiên tôi sẽ cấp tín hiệu input vào. Setup nè. Chúng ta sẽ chỉnh off này lên xuống nè, thành 20, giá trị tham chiếu. Thì tùy vào biên độ tín hiệu mà chúng ta có thể chọn về phần range này thích hợp. Chúng ta chọn làm sao cho tín hiệu không quá lớn, không bị quá tầm ha. Ở đây tôi chọn là biên độ là 3V. Sau đó trở về màn hình display. Bắt đầu hiển thị tín hiệu ở kênh 12. Chúng ta sẽ điều chỉnh làm sao cho biên độ này không vượt quá 100%. Ở đây có tốc độ đây đang là 76 cm/giây. Chúng ta sẽ chọn tốc độ cao nhất ha. Giả sử như chọn tốc độ thấp hơn thì là máy này sẽ có bộ lọc, lọc bớt thành phần tần số cao đi, làm sao cho đủ băng thông.
Nếu mà tốc độ chạy mà càng thấp thì là tần số cắt sẽ càng thấp, vì vậy là tín hiệu sẽ càng đục ha. Đây chính là tính năng mà tự động lọc tín hiệu. Thì để đảm bảo chất lượng âm thanh tốt, chúng ta sẽ chọn lên cao nhất 76 cm trên giây. Lúc này những tín hiệu là không bị suy hao từ DC đến 20 kHz. Bây giờ để ghi băng tôi sẽ nhấn nút Red và Forward đồng thời. Băng chạy với tốc độ rất cao. Hai kênh mà chúng ta ghi là kênh 1-2, còn đây chính là tín hiệu nháp có trên băng, không quan trọng. Bây giờ tôi sẽ tua về để kiểm tra tín hiệu ha. Bây giờ là sẽ bấm nút play hay chịu thuận forward. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa ghi được. Chất lượng âm thanh rất tốt. Máy này có thể phát ngược ha, bằng cách là nhấn nút này reverse. Reverse này sẽ là truy tìm nguồn tín hiệu trong quá khứ. Forward. Chúng ta có thể chọn tốc độ ha. Tốc độ thấp nè, 38 cm trên giây, 19 cm trên giây, 9,5. Còn chạy tốc độ chuẩn mà chúng ta giống như ghi là 76 cm trên giây. Máy này ghi băng rất tốt. Hiện tại cái đây là tôi ghi kênh 1-2 mà thôi. Đây ghi một đoạn nhạc ngắn mà chúng ta tốn khá nhiều băng ha. Ở đây chính là cuốn băng mà tôi đã ghi được cả 14 kênh, tức là gồm 7 bài nhạc stereo. Bây giờ tôi sẽ thử phát cuốn băng này. Do ở đây không có mixer cho nên tôi sẽ rút và cắm lần lượt ha. Đầu tiên chính là kênh 1, kênh 2, tức là bài số 1 nè.
Số 1 đó chính là kênh 1 và kênh 2. Tất cả các kênh đều có dữ liệu. Đây là kênh 3 và kênh 4. Bài số 2. Kênh 5, kênh 6, bài số 3.只有請你的無言，從此每天飾演你。7, kênh 8, bài số 4. 一再想應該開始過。 9, kênh 10 là bài số 5. Kênh 11, 12, bài số 6. Và kênh 13, 14 chính là bài cuối cùng. Đây chính là chương trình mà tôi đã ghi từ trước. Và tôi sẽ ghi lần lượt ở các kênh. Chúng ta có thể ghi lần lượt đè lên. Máy sẽ giữ lại những tín hiệu cũ và thêm tín hiệu mới vào. Vậy là bản chất là máy này ghi được nhạc, ghi tín hiệu nhạc rất là tốt. Máy này không dùng chỉ là ghi sensor mà có thể ghi nhạc được. Đáp ứng tần số của nó cũng rất tốt, mà nghe ngửa như CD vậy. Thực tế thì máy này có rất nhiều ứng dụng. Ứng dụng nhiều nhất ở trong công nghiệp, nó có thể ghi lại tín hiệu từ sensor, cảm biến, tín hiệu điện áp, dòng điện, tín hiệu đo đạc của tất cả các đại lượng vật lý nào mà trả về tín hiệu analog. Và nó có thể là ghi lên băng và chúng ta có thể truy xuất, lưu trữ cũng như là hiển thị và in dữ liệu. Máy này cũng rất là hữu dụng. Hiện nay máy này cũng đã lỗi thời rồi, không dùng băng từ để ghi và lưu trữ tín hiệu nữa, mà đa phần là sẽ sử dụng thẻ nhớ hoặc là cắm trực tiếp vào máy tính. Tuy nhiên đây cũng chính là một chiếc máy tuyệt vời. Vào thời điểm thiết kế máy thì đây cũng là quy tụ rất nhiều công nghệ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.